Hai các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror. Trong chương trình kể chuyện ma ngày hôm nay, rất xin lỗi các bạn vì sáng nay là Tân bị bệnh viêm mũi dị ứng thời tiết á, cho nên là không có kể các bạn một câu chuyện dài được. Mặc dù rất là muốn, nhưng mà phải kết thúc ở câu chuyện ngắn. Tại vì quá là mệt, sáng nay làm Tân đừ lắm. Thì may mắn là ekip đã mua cho Tân một cái liều thuốc cảm dị ứng á, cho nên là bây giờ nó ok hơn nhiều. Thì Tân khỏe hơn. Tôi xin phép kể câu chuyện cho các bạn ha. Thì câu chuyện của Tân là như vậy. Lúc đó là Tân nhận được một công việc. Cái công việc đó là Tân sẽ phải qua Malaysia để quay. Thì nó cách đây cũng khoảng 1 năm. Thì khi mà qua Malay á, thì thường Tân sẽ đi chung với một người bạn nữa. Người ta gọi là đi coi bối cảnh. Đó, thì mình phải qua đó mình coi bối cảnh trước để mình biết là mình cần phải mang theo cái gì, mang theo bao nhiêu đồ để cho cả ekip của mình qua bên đó để quay, để mà tiết kiệm tiền nhất có thể. Chứ không thể nào mà mình đem bậy qua bên đó, đem thì nó quá nhiều đồ. Có nghĩa là mình phải đi trước để mình coi như thế nào. Thì đó là một trong những quy tắc của cái nghề mà làm phim thôi. Thì Tân và một người bạn nữa đi qua bên đó. Thì lúc đó được đi một cái hãng máy bay mà là hãng máy bay của Malaysia, là Malaysia Air. Thì lúc này Tân rất là hào hứng và rất là thích. Tại vì cái hãng máy bay này là hãng bay quốc gia của Malay, cho nên là nó rất là đã. Mà mình cũng chưa bao giờ mình đi đó. Nhưng mà khi mà ra máy bay á, lúc đó là khoảng 8:45 là cất cánh. Thì thường là 6 giờ là Tân sẽ có mặt ở sân bay để Tân làm các thủ tục, rồi vào trong đó ăn sáng, rồi nghỉ ngơi chút xíu trước khi lên máy bay. Thì cái buổi sáng hôm đó khá là khó chịu. Tân vẫn còn bị cảm á, cho nên là sụt sịt, các bạn thông cảm nha. Thì bữa hôm đó rất là khó chịu đối với Tân. Khó chịu là sao? Tại vì á, đáng lẽ mình book vé là 2 người sẽ ngồi chung với nhau, nhưng mà vì một lý do kỹ thuật gì đó mà khi xuất vé ra, bạn của Tân và Tân á, không có ngồi chung với nhau trên một cái ghế, 2 băng ghế. Cho mà bạn Tân phải ngồi ở đằng cuối máy bay, còn Tân thì ngồi ở khúc giữa máy bay. Thì Tân nghĩ chuyện này cũng bình thường thôi. Nhưng mà mình hơi buồn, tại vì 1 tiếng 45 phút mà mới tới được Kuala Lumpur. Mà bây giờ bạn của mình thì nó ngồi cách xa mình, hai bên cũng không nói chuyện trao đổi công việc gì được với nhau. Cho nên là khi lên máy bay á, Tân đợi máy bay cất cánh và bắt đầu giữ được độ thăng bằng an toàn, thì Tân mới bắt đầu Tân xin cái người mà tiếp viên hàng không á, là cho bạn Tân lên ngồi chung, nếu như cái ghế của ở bên kế bên Tân không có ai ngồi. Thì lúc này á, khi mà cất cánh thì thật sự cái ghế bên Tân không có ai ngồi, và chuyến bay thì nó cũng tương đối là ít người. Thì Tân đinh như vậy, thì khi máy bay lên tới độ bay an toàn thì Tân đi toilet. Thì sẵn mình đi toilet xong mình ra mình kêu bạn mình luôn, rồi mình xin cái người tiếp viên hàng không. Tại vì mình phải xin, chứ mình không thể nào mình tự ý mình lên chỗ đó mình ngồi được. Tại vì bạn biết rồi, người Việt Nam mình là bị người ta tai tiếng khá là nhiều ở các nước, là hay chen lấn nè, không xếp hàng nè, ngồi sai chỗ nè. Cho nên là Tân rất là ngại, và cho nên là mình mới quyết định mình xin phép. Nhưng mà rất là lạ mấy bạn, khi mà đi toilet ra, vừa đi toilet ra thì kế bên Tân lại có một cái một bà cụ. Mà thật sự là từ lúc mà xếp hàng cho đến lúc lên máy bay, Tân không hề thấy bà này. Mà bà này cũng không hề thấy xuất hiện ở đâu hết. Mà Tân là một người quan sát rất là kỹ. Nói chung không phải là kỹ gì, nhưng mà mình có cái khả năng mình quan sát được những cái người quen, mình nhìn một lần là mình nhớ. Mình không thấy bà này, bà đi chung với chuyến bay của mình. Nhưng mà rõ ràng mình thấy những người tiếp viên đi ra đi vô đều nhìn bả, và cũng nhìn mình cười. Thì mình nghĩ là ok, bình thường. Thì mình nghĩ là đây là chắc một cái cụ nào đó, mà bây giờ kêu thằng bạn mình lên thì không được. Thì mình mới lên, mình cũng xin phép. Rồi hết hồn, thì đang kể cửa kêu ầm cái. Thì mình cũng xin phép là cho mình được vào bên trong chỗ của mình. Thì tại vì chỗ của Tân là ngồi kế cửa sổ máy bay. Thì khi mà đang bay vậy á, thì mình cũng nhìn bả cũng nhìn mình. Thì mình nhìn bả, mình không biết bả người Việt hay là bả người Malay. Tại vì bạn hiểu không, mình nghĩ là người Malay đang đi về nước của họ. Là tại vì như vậy nè, thứ nhất
là một người và khoảng 60-65 tuổi không bao giờ mà tự đi du lịch một mình, mà là các cụ Việt Nam phải đi có đoàn, chứ không thể đi một mình mà đi được. Nhưng mà nhìn cách ăn bận của bả thì bả chắc chắn không giống người Malai. Một, bả là người Trung Quốc. Hai, bả là người Việt Nam, chứ không thể nào mà Malai được. Và bả cũng nhìn mình mà bả cũng ngồi im vậy đó. Tóc thì tóc ngắn bạc, mà bả bận cái bộ đồ mà mình chắc chắn bạn nha, mình nghĩ chắc là người Việt Nam. Bà không phải là áo bà ba, nhưng mà những cái bộ đồ mà dạng chấm bi mà có cái áo khoác ngoài á, thì mình nghĩ là chắc bà này người Việt Nam. Mình mới quay qua mình hỏi là cụ là người Việt Nam phải không? Thì bà quay qua bà trả lời với mình nha bạn. Bà có trả lời với mình đàng hoàng. Bà nói là cụ người Việt Nam. Thì mình thấy trả lời thì mình ok, mình nói chuyện lại. Ủa vậy cụ đi qua bên Malai với ai? Thì bà nói là đi một mình. Thì lúc này mình thấy khá kỳ nha. Tại vì thật sự mà cỡ cái tuổi của cụ đó mà đi một mình thì hoàn toàn hơi kỳ. Thì không thể nào mà bạn nghĩ như bà ngoại bạn mà tự nhiên xách vali đi du lịch một mình vậy. Thì mình mới cảm thấy vậy, mà mình vẫn nói chuyện trong suốt chuyến bay. Mình hỏi thăm gì đó, vậy cụ ở đâu? Bà nói là bà ở Kuala Lumpur. Thì bà nói chuyện rất là kiệm lời, hầu như bà ngồi bà im lặng là nhiều. Thì mình nghĩ là do người già đi máy bay sẽ mệt, cho nên là im lặng. Thì mình cũng không hỏi nữa, mình bắt đầu mình cũng im. Thì 1 tiếng 45 phút nó trôi qua rất là nhanh. Bạn chỉ cần ngồi trên máy bay chút xíu là nó tới Thì khi nó tới sân bay Kuala Lumpur thì mình tất bật mình chuẩn bị vali. Thì vì là mình ngồi ngay hàng là giữa, cho nên là mình cũng không mang vali gì nhiều. Thì đa số hành lý ký gửi hết rồi, mình chỉ có đứng lên thôi. Thì cái một bên mình một cái bên hông của mình gần cửa sổ vì mình có cái điện thoại bên này nè, cho nên mình hay nhét cái điện thoại vô lắm. Thì khi nhét điện thoại vô mình quay lại mình không thấy cái cụ này đâu nữa. Thì mình cũng không có thắc mắc lắm, nhưng mà mình thật sự bất ngờ. Mình bất ngờ là tại vì mình thấy ủa sao cái cụ này đi đâu mà lẹ vậy. Tại máy bay nó có một đường ra thôi, mà mình nhìn xung quanh luôn nha, mình nhìn xung quanh mình cũng không thấy cụ đâu hết. Nhưng mà mình cảm thấy chuyện đó rất là bình thường, mình không cảm thấy sợ hay gì hết. Thì lúc này đây mình ra mình đứng ở ngoài cửa mình chờ thằng bạn mình. Thì hai đứa cùng đi toilet luôn rồi cùng đi ra. Mình check in vé rồi visa passport rồi đó, rồi mình đi vào Malaysia. Rồi bắt đầu mình thuê taxi để mà mình về Kuala Lumpur. Thì khi mình đợi thằng bạn mình tới thì cái câu đầu tiên mà bạn mình nhìn mình nó nói một câu là đồ điên. Mình không hiểu tại sao nó chửi mình điên. Cái mà tùy mình nó rất là thân, cho nên nó chửi mình điên, mình cũng giỡn lại thôi. Mình nói rồi mày muốn gì này kia. Rồi hai bên toilet rồi mình đi ra mình lấy hành lý. Rồi cái mà mình nhìn quanh cái chỗ sân bay đó để mình coi cái cụ đó có hay không. Tại vì mình sợ là người già và người Việt Nam qua bên hải quan của Malai thì nhiều khi họ không biết nói tiếng Anh, thì gặp những trục trặc thì mình cũng muốn giúp, đúng không? Thì mà mình nhìn không thấy, mình hoàn toàn mình không thấy đến cái chỗ gặp hải quan để mà khai báo và để cái bưng tay để mà qua được cái cửa hải quan của người ta để vào nước của người ta, thì mình không thấy. Thì khi mình lấy hành lý xong hết mọi thứ rồi thì mình đi ra ngoài. Thì khi ra ngoài cửa đó mình bắt đầu mình book chiếc taxi là mình đi về Kuala Lumpur. Trên quá trình mình đi về Kuala Lumpur thì thằng bạn của mình nó mới hỏi mình là hồi nãy mày ngồi mày nói chuyện với ai, hay là mày đang nói nhảm gì đó phải không? Thì mình nói với thằng bạn mình là tao đang nói chuyện với bà ngồi kế bên tao Thì bạn nói bà nào, mày đừng có xạo, kế bên bà mày có ai đâu. Thì lúc đó mình mới im, mình không trả lời. Tại vì mình nghĩ là nó không nhìn thấy bà đó. Tại vì đơn giản bà cũng nhỏ con, chứ không mình nghĩ là vậy. Nó nói là chắc mày nói chuyện với ma chứ làm gì có ai. Thì mình mới hỏi là nếu mày thấy không có ai sao mày không lên ngồi chung để bàn công việc. Thì nó mới nói là lúc đó tao định lên bàn công việc, nhưng mà vì tao buồn ngủ quá, cho nên khi mà máy bay cất cánh là tao ngủ luôn. Lúc tao tỉnh dậy tao thấy mày đang nói chuyện với ai mà tao không nhìn thấy người ngồi kế bên mày, tao chỉ thấy mày đang nói chuyện một mình thôi. Thì tao tưởng là mày đang nói nhảm gì đó. Tao mới thấy mắc cười, tại nào giờ là Tân không có hiện tượng đó.
Thì Tân cũng để cái chuyện đó trong lòng. Tân nghĩ trời, không lẽ giờ trên máy bay mà có ma? Không thể nào có chuyện đó được. Máy bay làm sao mà có ma, mà là người Việt Nam mình nữa, thì hoàn toàn chuyện đó không thể có. Mà cái chuyện đó rất là phi lý đối với mình, thì mình nghĩ là do thằng bạn mình nó không nhìn thấy thôi. Thì khi mình về khách sạn ở Kuala Lumpur thì mình được một cái khách sạn cũng khá là ok và ngon lành. Thì mình về trong đó, mình check in phòng, mình lên phòng, mình để vali xuống. Thì lúc này á, mình mới đi ra ngoài sảnh để mà mình, thường là mình đi tìm cái hồ bơi đầu tiên. Thì các bạn cũng biết tính mình qua câu chuyện trước rồi, đi đến đâu mình cũng tìm hồ bơi đó, tại mình rất thích bơi. Thì mình đi một hồi thì mình phát hiện ở trên cái tầng cao nhất của nó là một cái phòng coffee, một cái nơi uống cà phê. Thì mình mới ra cái phòng đó mình ngồi, thì người ta có cái view khá đẹp. Mình ngồi đó thì mình mới bấm Zalo, mình gọi thằng bạn mình đi lên ngồi chung làm ly cà phê. Tại vì cái cơ hội được nghỉ ngơi khá hiếm, mình được nghỉ đêm đó thôi. Sáng hôm sau là phải lên xe để đi 1 tiếng rưỡi để lên núi Genting, là nó giống như Đà Lạt của mình vậy á. Thì lên đó để mình coi cái bối cảnh của cái quán bán dim sum đó để mà mình quay. Thì lúc này Tân đang ngồi, Tân nhìn xuống ở bên dưới thì đã có những cái tòa nhà của người ta á bạn, tòa nhà người ta ở. Mình nói này bạn không tin nha, mình hơi bị nổi da gà. Thằng bạn mình nó chưa có lên, mà mình ngồi đó mình nhìn xuống, mình thấy bà đó đang ngồi đung đưa ở, nổi da gà hết. Trời ơi, mình thấy bà đó, mình không thể nào mình không nhớ bả được. Bả đang ngồi đung đưa ở trên cái bậc hành lang của một cái tòa nhà. Nó giống như là có cái sân thượng á, bả đang ngồi ở đung đưa. Thì mình lúc này mình hoảng rồi các bạn, mình đã hoảng rồi mà mình đi vô mình nói chuyện với cái người mà bartender pha coffee á. Mình nói là bạn có thể ra đây bạn nhìn giùm mình là có phải có một người đang ngồi đó hay không. Thì người bartender ra nhìn xuống thì không thấy. Thì lúc này là Tân mới tính tiền cái ly đó, Tân đem cái ly đó xuống phòng mình luôn. Thì cái đó là cho phép nha các bạn, tại vì mình ở khách sạn của họ thì mình được quyền sử dụng đồ họ xuống phòng. Hôm sau cái người dọn phòng sẽ vô, họ đem cái ly trả về với bên chỗ bartender, không có chuyện gì hết. Thì mình đem xuống mình kể lại sự việc này cho người bạn của mình nghe. Mà thật sự bạn của mình á cũng là một người khá là tâm linh, cho nên nó tin liền. Nó nói như vậy là không ổn rồi mày ơi, trong cái quá trình mà tao mày lên máy bay mày có cầm hay là mày có đem theo cái gì hay không. Thì Tân mới nói là tao không có cầm bất cứ một cái gì hết, mày thấy con người tao lên máy bay là tao chỉ có cái áo với cái người bình thường thôi, thậm chí xách tay đồ cũng không có nữa, toàn ký gửi không à. Thì bạn nói chuyện vô lý vậy, tại sao bà đi theo mày? Cái vấn đề nó rất là khó hiểu. Thì bản thân mình cũng không hiểu lý do tại sao lại như vậy. Thì mình nghĩ là tại vì chắc chắn cái thời điểm đó là mình xác định cái người đó có vấn đề, mình xác định là ma hay là cái gì đó, một cái người không phải bình thường. Tại vì họ đi theo mình rõ ràng, tại vì từ trên máy bay mình đã gặp cái cụ đó. Nhưng mà đi về từ sân bay về được Kuala Lumpur tới khách sạn mình phải mất hơn 45 phút. Bạn không thể nào mà bạn biết mình ở khách sạn nào được, mà làm sao bạn có thể ngồi đung đưa ở ngay bên đó. Cái chuyện này đối với mình nó rất là vô lý, mà mình không hiểu tại sao. Đến bây giờ á, bản thân mình nhớ lại câu chuyện này nó cũng rất là ớn. Tân kể câu chuyện này các bạn là để Tân định bỏ cái câu chuyện này vô cái cuốn tiểu thuyết của Tân. Nhưng mà tại vì do hồi sáng này Tân kể ít quá, cho nên bây giờ Tân tặng mấy bạn cái câu chuyện này. Nó khá là kinh dị và nó có nguồn gốc của nó đàng hoàng. Thì lúc đó Tân cũng chưa hiểu lý do tại sao. Thì Tân ngủ đêm hôm đó rất là trằn trọc. Tân định đổi khách sạn luôn, tại vì Tân quá sợ. Tân đi vòng vòng cái phòng của mình mà Tân coi cái phòng nó có bùa ngải hay là nó có cái gì hay không. Tại vì thật sự ra mình cũng đâu biết được là nó lo lý do gì. Thì cái lúc này đây á, thằng bạn Tân nói giờ có chuyện gì xảy ra nữa, cũng hai thằng đàn ông ở chung một phòng với nhau thì có gì đâu mà mày phải sợ, mày cứ bình thường đi. Rồi thì ngủ, thì cũng ngủ chập chờn á. Đêm hôm đó không có gì hết. Ngủ đến sáng thì tụi mình mới ra cái chỗ mà trạm xe bus để mình book xe đi lên Genting. Thì khi ra trạm xe, lên xe,
mình ngồi thì mình được ngồi ngay hàng ghế số 1. Thì hai người ngồi với nhau, mình với bạn mình ngồi. Thì đi một đoạn thì bạn mình nó ngủ, nhưng mà mình thì cái cảnh lên Genting nó quá đẹp. Hai bên là sương mù và những cái nhà đó, Đà Lạt nó đẹp giống như Đà Lạt mình vậy á. Nhưng mà Genting nó đẹp hơn như vậy luôn nha, tại vì nó có những cái cây rất là bự, nó dòng cây mà chỉ ở trên những ngọn núi cao nó mới có. Thì xe đi á, thì vẫn im lắm. Còn cái nhạc mà tài xế mở thì là giống như là nhạc của đạo hồi vậy á, nó kêu nó như đạo hồi á, mình không hiểu nhưng mà cũng êm tai. Mình đi đến cái đoạn sương mù đó, đến một cái đoạn rừng đó, mình nhìn và mình thấy rất rõ. Mặc dù xe chạy thoáng qua, nhưng mà mình chắc chắn với các bạn là bả có đứng trong cái đám rừng đó. Thì một lần nữa mình nổi da gà. Mình kể lại cho bạn mà từng cái da gà mình nó nổi. Mình một lần nữa nổi da gà và mình quay qua mình lay bạn mình nói đó: mày ơi, tao thấy không ổn rồi. Bả đứng một lần nữa ngay trên tin. Trời ơi, mình kể cho bạn nghe mà da gà đùi, da mặt mình nổi hết. Mình không hiểu tại sao lại như vậy luôn. Thì lên tới Genting á, thì mình lại phải lên cáp treo để mà đi lên trên đó. Thì các bạn biết Genting có một cái khách sạn rất là nổi tiếng. Khách sạn nó có nhiều màu, rất nổi tiếng, là một trong những khách sạn ma nổi tiếng của Malaysia. Thì mình lại làm cho mình sợ hơn như vậy nữa. Rồi mình kể cho bạn, mình sợ quá, mình thấy nổi da gà từng cơn luôn á. Thì lúc đó mình lên trên đó bạn, khi mà mình lên trên đó thì nó may mắn cho mình là mình chỉ đi lên đó để mình coi bối cảnh, mình bàn bạc công việc rồi mình ký hợp đồng rồi mình đi về thôi. Là mình về lại Kuala Lumpur chứ mình không ở đó. Mà cái không khí nó rất là lạnh. Nó lạnh, bạn bận 2 cái áo lạnh mà bạn vẫn lạnh. Mà nó còn lạnh hơn, mà nổi da gà rợn người hơn. Thì bạn thấy rõ ràng ánh mắt bạn nhìn bạn trong cái tán lá đưa dương sĩ đó, những cái tán lá rất là bự. Mà 2 con mắt của bà đỏ ngầu à. Nó không phải là bình thường. Trong sương mù mà có 2 con mắt đỏ ngầu, bởi chính vậy mình xác định là bà có đi theo mình. Và mình không hiểu người đó là ai, mà tại sao lại như vậy. Rõ ràng luôn mà là người Việt Nam nha. Thì bắt đầu mình lên trên đó, mình về. Thì thường cái sự việc này xảy ra nó nghiêm trọng khi mình lần thứ 3 thì thằng bạn mình nói á, thì thằng bạn mình nó ngồi đó suy nghĩ, nó mới nói là cái người chủ của cái quán điểm sắm mà mình sắp gặp á là người Malay hay là người China hay là người Trung Quốc. Thì mình nói là người Trung Quốc, mở quán điểm sắm là người Trung Quốc. Mình cũng không hiểu nó hỏi mình làm cái gì. Nhưng mà khi đến đó xong mọi việc phỏng vấn hay làm việc xong hết, mình ký được hợp đồng rồi, thì lúc này nó mới chần chừ, nó mới hỏi ổng. Nó hỏi ông người Trung Quốc đó là ông, tôi có một chuyện nó hỏi ông á, là bây giờ bạn của tôi á, từ lúc lên máy bay cho đến bây giờ là có cái chuyện như vậy xảy ra, thì ông có quen ai hay là biết ai là thầy cũng như là liên quan đến chuyện tâm linh ở đây không? Thì cái ông chủ nó rất là nhiệt tình và ổng giúp mấy bạn. Thì ổng nói là nếu mà như vậy thì mấy cậu đừng có đi xe bus về lại Kuala Lumpur nữa, mà đi chung xe hơi với tôi, tại tôi có xe hơi. Thì đi chung xe hơi để mà về về cái chỗ mà ổng có ông thầy á, để coi giùm mình. Thì ổng chở mình tới đó. Thì trong quá trình trên đường đi á, thì lúc này mọi sự rất là bình an. Tại vì cái ông này ổng nói là mấy cậu yên tâm, trên xe của tôi là có bùa, có 2 cái lá bùa treo chiếc xe là do ông thầy của tôi gửi. Thứ nhất, thứ hai nữa, dù có coi được hay không được thì cũng phải gửi tiền. Thì cái giá tiền cũng là khoảng 500.000 tiền Việt Nam mình, hình như là bao nhiêu ringgit á, chưa tới 100 ringgit. Thì là 500.000 Việt Nam mình. Thì mà Tân đồng ý và bạn Tân cũng đồng ý, tại vì thực sự là đã 3 lần gặp. Mà cái 2 lần sau này thật sự rất là rợn người. Một lần là thấy đung đưa, là một lần nữa là trong cái tán cây mà 2 mắt đỏ. Thì khi tới chỗ ông thầy này á, ổng nói tiếng Hoa mình không có hiểu. Thì cái ông kia phải dịch lại cho mình. Mà ông kia ổng dịch á, mình cũng không hiểu. Mà nôm na mình hiểu á, là trong vali của mình, ở trong cái vali đồ của mình ký gửi á, là từ trước đó mình đã tới Malai và mình có lấy một cái vòng mình có lấy một cái vòng ở trong một cái chùa ở Malai. Thì cái vòng đó mình nhớ, cái vòng đó mình không có thích, mà cái vòng đó là được một cái người sư ở đó tặng cho mình. Thì mình nghĩ tặng theo giống như là họ tặng cho nhiều người chứ họ tặng cho một mình.
không phải là mình lấy mà họ tặng luôn á, họ tặng cho nhiều người một kiểu vòng như nhau, cái kiểu vòng mà 2 cọng dây đỏ thắt lại với nhau á đó. Nhưng mà đúng là cái cọng, mình thực sự mình không nhớ cái vòng đó luôn, nhưng mà ở giữa 2 cọng dây đỏ mình có một cọng dây đen, mình không hiểu lý do tại sao. Thì cái ông thầy Pháp này ông nói đó là không hiểu như thế nào, nhưng mà cái vòng đó là của một người Việt Nam, mà người Việt Nam này á, đã đeo mà qua đây lập nghiệp nhưng mà đã chết ở bên này, mà chết trong một cái vụ thảm sát. Mà lúc đó khi mà mình lục lại cái báo chí cũng như là đồ của Malai thì mình có thấy cái vụ thảm sát gia đình người Việt này tại Malai, mà là kế bên cái ngôi chùa mà mình đã vào đó mình sinh sống chung với cái đoàn của mình lúc đó, và mình được tặng cái cọng dây này. Thì ổng nói là cái người này là bây giờ giống như là tự nhiên bị xa khỏi gia đình của họ, là do họ cái hồn ở trong cọng dây đó, thì bây giờ về tìm và đem trả lại cái chùa đó. Mà bạn biết mình kể cho bạn bây giờ dây già mình nổi nè, mình thở không nổi luôn. Thì lúc mình rất là sợ, và khi về tới khách sạn mình mở vali mình lục hết cái vali, nó không có cái vòng đó. Mình ráng lục một lần nữa thì ở bên cái vách của vali của mình á, mình phải mò ở trong đó thì đúng có một cái vòng nó nhỏ xíu à. Thực sự mình không bao giờ nghĩ là có cái vòng đó, mà cái vòng đó nó ở trong nhà của mình rất là lâu rồi, thì tại sao nó không hiện cái hồn ma nó ra là mình cũng không biết. Nhưng đến khi mình lên máy bay á, mình ký gửi và thì lại có, thì mình cũng không hiểu tại sao. Nhưng mà khi mình trả lại cho cái vị sư của cái chùa đó, thì vị sư đó khi họ cầm cái vòng trên tay á, là ngay lập tức mình thấy rất rõ họ để cái tay họ niệm như nè, họ niệm xong rồi họ để cái tay họ đập cái vòng một cái, họ lấy cái bao đỏ họ bỏ cái vòng vô, họ siết lại và họ viết trên đó một cái chữ gì đó, xong họ nhìn mình họ cười, họ để tay lên đầu mình nè, họ niệm một lần nữa, rồi sau đó họ kêu mình thắp nhang lên Phật tổ. Thì mình thắp nhang xong mình đi ra, thì cái vị sư đó đi theo và nói với mình một câu đó là mọi chuyện nó ổn rồi, mọi chuyện đã ổn rồi, con hãy an tâm và đi về lại Việt Nam, không có chuyện gì xảy ra nữa. Mà biết mà cho mình 3 cái lá trúc để em kêu mình về, mình bỏ vô cái vali của mình á. Thì khi mình cầm 3 cái lá trúc nó về, mình bỏ cái vali, thì từ cái giây khoảnh khắc đó trở đi thì mình thấy rất là an tâm và rất là an toàn, và không có chuyện gì xảy ra nữa. Và mình cũng nói sơ về cái vụ thảm sát đó, là cái gia đình này gồm có 2 vợ chồng, một cụ bà và 2 đứa bé, là người Việt Nam của mình qua đó để lập nghiệp. Nhưng mà vì họ sống ngay cái khu đó, là cái chỗ đó cũng khá phức tạp, đa số là người Ấn, thì tụi nó đi vô đó để nó giết và nó cướp tài sản. Thì là đầu tiên á, là nó giết 2 vợ chồng trước ở ngoài xe, sau đó nó mới vào nó giết bà này và 2 đứa con. Và đến bây giờ cái vụ án nó khá lớn, tại vì là người Việt Nam của mình, nhưng mà mình không hiểu là tại sao mà có lẽ là mình ở Việt Nam nên mình không biết, hay là như thế nào đó. Thì báo chí cũng có đăng tại Malaysia khá nhiều. Thì sau cái câu chuyện này á, mình cũng tự hiểu một điều là thêm một lần nữa mình hiểu là không nên mang bất cứ đồ gì, không nên mang luôn bất cứ đồ gì từ nơi nào mình không rõ nguồn gốc. Ai tặng cho mình cũng không lấy, từ đồ đạc vòng hay là ngay cả một cái đồng tiền mình cũng không lấy. Mình đi như thế nào mình về, còn không mình bỏ tiền mình mua, mà mua những thứ có tem có đầy đủ, chứ không có mua những cái đồ mà dạng như là chợ trời, mình không hiểu đó là đồ xuất phát từ đâu. Thì mình cũng gửi đến các bạn câu chuyện này, mình mong các bạn lại có thêm một bài học nữa về cái vấn đề những cái đồ đạc mà mình đi từ các nước mình mang về rất nguy hiểm. Có lẽ đối với mình đây là một nhân duyên để mình gặp, mà mình đã đem bà về lại gia đình của bà, cho nên cũng chắc là cũng vì vậy mà mình cũng được phù hộ khá nhiều khi mỗi lần mà đi làm cũng như đi quay ở đây. Câu chuyện của mình đến đây là hết. Nếu các bạn thích và yêu thích hãy cho mình comment và suy nghĩ các bạn như thế nào về câu chuyện, cũng như chia sẻ những câu chuyện của mấy bạn nhiều hơn về cho kênh, cho ekip và cho Tân kể các bạn. Hãy bằng cách đăng ký, like và nhấn chuông để mình là người đầu tiên được theo dõi những câu chuyện mới nhất. Kể đến đây mà mình còn cảm thấy run nên là một phần là bệnh, một phần là câu chuyện này làm cho Tân ám ảnh các bạn, thật sự ám ảnh. Cho nên là rất cảm ơn các bạn đã dành thời gian nghe. Và bây giờ bye bye, và hẹn gặp lại.